Bây giờ mình sẽ giới thiệu các con quay tên bạn nè. Đó, các bạn nhìn thấy không? Đây chính là con quay Winder Vachier. Đó. Bây giờ mình đặt xuống đây nhá. Đây là set Auto Set Asin. Đó, nó có tên Auto nữa. Đó. Còn đây là Iscariot. Đây. Có 2 Iscariot còn đây cũng thế. Cũng là Iscariot. Đây, còn đây là quả Vachier, chỉ có tên Jedeship Vachier thôi. Đó. Còn đây là set Asin phiên bản chưa nâng cấp. Còn đây là thuần phong rất chiến, nó là con mạnh nhất luôn đấy các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ cho các bạn này quay nhá. Con của ba mình là con này nè, với con này. Mình có 4 con lận 3 trong 4 luôn á. Số kiểu bị bung một. Sao con cái này yếu vậy? Cái ném ngoài luôn hả? Cái tóc này. Xin. Luyện vòng luôn rồi. Con này nữa kìa. Rồi